Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to live suffering, attain bliss and burden earth, and quickly realize our worth. Om Thiên Đại Đức vì đức Pháp hội căn nhân thiết chúng sinh, tinh chiết nhiều pháp giáo đạo gần như hát lưu xuân vì có lòng tớ Namo Sananto Suche Doye Ulaguri Samyam Sambuddho Jie. Namo Sananto Suche Doye Ulaguri Samyam Sambuddho Jie. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Namo Takda Kato Yada Yara Arahate Tam Tambo Namtoa. Namo Tadara Tambo Sam. Close enough. All Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, tuyên bố chuyển hóa không cứ nơi loại rơi sang mình tổ phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, và Thượng Tế Hóa, thì vị trí thức hay là Phật. Okay, continuing with our lecture of the Earth Store Bodhisattva Sutra. At this point in time, so far we talked about some generalities. Now we beginning to draw into the setting of this assembly. Trước giờ mới bắt đầu khai thì giảng kinh Địa Tạng Bồ Tát này, thì bây giờ bắt đầu vào chi tiết thêm tí nữa, giảng cái setting cái gì là gì setting. At that time, the honored one smiled and emitted hundreds of thousands and billions of great light clouds, such as the great perfect fullness light cloud, the light cloud of kindness and great compassion, the light cloud of great wisdom, the light cloud of great prajna, the light cloud of great samadhi, the great auspicious light cloud, the light cloud of great blessing, the light cloud of great merit and virtue, the light cloud of great refuge, and the light cloud of great praise. Khi ấy Đức Thế Tôn mỉm cười, phóng ra ánh sáng ngàn vạn ức sắc thái, ánh sáng đại viên mãn, ánh sáng đại từ bi, ánh sáng đại trí tuệ, ánh sáng đại bát nhã, ánh sáng đại tam muội, ánh sáng đại các tường, ánh sáng đại phước đức, ánh sáng đại công đức, ánh sáng đại quy y, ánh sáng đại tán thán. Cloud.
refers to a natural phenomenon. It's the vapors of the earth. It's a combination of yin and yang that covers space, that fills empty space, that occurs naturally without action needed. And the Buddha in general manifests their Buddhas and Bodhisattvas manifest their bodies as numerous as the clouds, appearing everywhere in the universe, in the Dharma realm, to teach. Cái khổ khi mình nhìn tiếng Việt thì mình phải dịch từ tiếng Tàu ra, và tiếng Tàu dịch tiếng Tàu ra thì mấy thầy dịch, mấy thầy gì thì quên một vài chữ thành phiền. The Vietnamese version has a word missing. Mây lúc Thế Tôn phát ra hàng vàng, hàng ngàn vàng sa số ức mây của ánh sáng. Thành lúc dịch mấy thầy dịch ra thì thầy quên cái chữ mây mà. Mây là một cái hiện tượng là tự nhiên. Thì Phật một khi Phật Bồ Tát đi hoàn pháp, đi cứu độ chúng sanh, thì Phật với cái Bồ Tát dùng thần thông biến hiện ra những cái thân mà như là hàng ngàn sa số thân xuất hiện tất cả cái pháp giới để dạy giúp đỡ chúng sanh. Đó là cái sức lực thần thông của Phật. The ability to manifest bodies as numerous, as countless as clouds appearing everywhere in the universe is the spiritual power of the Bodhisattvas and the Buddhas. Not only the Buddhas have it, the Bodhisattvas also have it. Okay. And what they do is that they sit there in the body and they see all these living beings out there in the universe whose good roots have matured. It's time for them to come and help and bring those roots to maturity, to help bring them to the next level. Tại sao Phật Bồ Tát Phật Bồ Tát làm như vậy? Không phải riêng Phật, những Bồ Tát, những vị Bồ Tát, những cái địa Bồ Tát, Bồ Tát về địa, họ có thể ngồi trong định, ở trong thiền định, mà nhìn mà quan sát thấy trong tất cả trong pháp giới, trong cái vũ trụ này, những cái chúng sanh. Mà khi cái căn cơ người ta đã chín rồi, đã đến lúc mà người ta được có thể được giúp rồi, có thể tiến bộ được, thì họ phát hiện những thân ra, họ Phật Bồ Tát tới biến hóa những thân ra để giúp đỡ, để cứu độ chúng sanh. Cái đó là cái thần thông mà quý Bồ Tát đã có luôn. Cái đó là nhờ cái định lực mà ra. Why can't we do that? We're not there yet. Our samadhi power is not there yet. Một cái mình làm không được là tại vì mình chưa đủ định lực. Cái chuyện khác nữa là tại vì mình chưa học được cái học đúng cái pháp để mà làm những cái chuyện đó. Nhưng để từ từ mình sẽ làm được. Quý vị đừng lo. Eventually we're all able to do that. I can assure you that. It's not only for the Buddhas and Bodhisattvas. Eventually, when you practice long enough and you pay your dues, we're all able to do that. Okay. The importance of this sutra is that it tells you like watching a movie. You see it happening, you see it being described, so that it piques your interest and plant a seed in you, seeds in your mind, and say, hey, if they can do it, so can I. That's where I want to go in that direction. Mình nghe kinh nó quan trọng chỗ này.
Kinh cho mình thấy được một cái tiền kiến một cái trước được trong tương lai cái chuyện gì nó xảy ra. Là nếu như mình tu, nếu Phật Bồ Tát mà dạy mình những pháp môn tu hành như vậy, mình tu theo những pháp môn đó thì trong tương lai mình cũng có thể làm được những chuyện như vậy. Cái đó là của Phật pháp. Okay, so that's why sutras are very important to listen to because it gives you a sense of direction, gives you foresight. Okay. The great perfect fullness light cloud. Vietnamese is now I have Vietnamese, more Vietnamese. Next week I will have more Vietnamese wording. Cái ánh sáng đại viên mãn, okay? This ánh sáng này the sutra only lists out 10 different kinds of clouds. Kinh sẽ trong kinh này sẽ nói ra có 10 cái loại cloud mây vầng mây. Mình nói 10 cái vầng mây khác nhau thôi. Because the 10 represents the countless. 10 is sort of represent perfection in Mahayana. 10 represents the countless because it replicates itself. Cái số 10 là cái số đặc biệt trong đại thừa. Cái 10 nó đại biểu cho vô tận. In math we have 8 sideways. In Mahayana is the 10 or the 10,000. The zeros. Okay. Cái số 10 nó đặc biệt cái đó. Thì cái tầng mây đầu tiên hết á là cái tầng mây có đại viên mãn ánh sáng. Okay, so the first one is a great perfect fullness light cloud. This great perfect is perfect. This cloud here represents the Buddha Dharma. The next 10 clouds here represent the 10 Dharma realms. Cái 10 cái ánh sáng mây này cái là đại biểu cho 10 cái pháp giới. Cái pháp giới đầu tiên mà đại biểu đây là đại biểu cho cái pháp giới của Phật. So this perfect fullness light here represents the Buddha Dharma, and it's very important because it is the key cloud that generates the next 9. Cái ánh sáng mây đầu tiên này là quan trọng tại vì cái đám mây đi theo từ cái đám mây này phát ra. It's called great perfect fullness, đại viên mãn, because it represents the Buddha fruition and virtues. Again, his spiritual powers. Whatever the Buddha has is perfect. Cái đại viên mãn là tại vì đại biểu cho cái sự viên mãn của Phật quả. This is what also inherent in us. Cái viên mãn, cái tính viên mãn này là mình có sẵn rồi. Trong cái bản tính có sẵn rồi. The difference again is because the Buddha can activate it, can access it. We common people cannot. Phật thì cái đức về cái sức lực là được viên mãn và được khác mình ở chỗ Phật họ xài được. Mình xài không được. Mình bị it's just like the hard drive. We somehow lost the address. We lost the file name. We can't access it. Okay. Thì phàm phu mình chưa xài được tại vì mình mất cái cách sử dụng nó thành gì mình phải tu lại. So this is repeat all the dharmas, right? And questions. So ai thắc mắc gì về cái này không? Next cloud.
The light cloud of great kindness and compassion. Thì ấm mây của đại từ bi. Great kindness gives joy. Kindness in Mahayana is, by definition, to be kind is to give joy. Đại từ là gì? Từ bên đại thừa mình là từ là mình cho cái vui, không phải mình lấy vui, hoặc mình hưởng vui, mình cho người ta cái vui, làm người ta vui. You make people happy. That's what kindness in Mahayana is about. Okay? Great compassion is the fact that you cannot stand to see others suffer. Đại bi là cái tâm đại bi của Phật và của Bồ Tát, là cái tâm mà người ta thấy chúng sanh đau khổ chịu mong, giống như Phật Bồ Tát cũng đau khổ như vậy, cũng khác gì. Thành nên gọi là đại bi. Compassion in general, most people think of it as to feel pity for others. Not in Mahayana. Mahayana, great compassion is what? Does anyone know? Bên đại thừa thường người ta nghĩ là cái lòng bi á, lòng từ bi á, là cái lòng mà mình thương hại người ta, cái lòng thương hại. Thì ra bên đại thừa cái đại bi không phải là lòng thương hại, hoàn toàn không phải cái lòng. Cái gì biết đại bi bên đại thừa nghĩ là gì? Does anyone know what great compassion is? Bớt khổ là một phần thôi. Vì cái chính cái định nghĩa chính của đại bi bên đại thừa nghĩ là gì? She says to remove suffering. Yes, that's what it says. Okay. Cứu khổ. Okay, to help others who are suffering. Yes. But it even goes even deeper than that. Nó còn sâu hơn là cứu khổ. Does anyone know? Yes. This is to feel the same. Yes, very good. You know. Okay. Hôm nay em nói là the proper definition of great compassion is one substance. Đại bi là cùng một thể. Any problems with that? Why is that? Tại sao là cùng một thể? Why is it one substance? Think about it. Suy nghĩ như vậy. Nếu nói là chuyện cứu khổ thôi, if you think about removing suffering and helping others get out of suffering, okay, it's still me and you. Còn khi mình cứu người ta, mình còn thấy ta, người với ta. Okay? Therefore you see others suffering and you not suffering. Right? Therefore, you're not motivated, are you? You are discerning, you still differentiating between you and others. Okay, the true great compassion is that you see no more difference between you and others. That's great wisdom right there. Là khi mình còn phân biệt giữa cái nhân, cái người, cái ngã, cái người ta, thì cái đó vẫn chưa gọi là đại bi được. Tại vì mình còn phân biệt. Một ngày đó mình tu tới cái trình độ mình mở đi về đến độ mình thấy là mình người ta không khác gì hết, mà nó gọi là đại bi được. Đó là đại bi, không có gì hơn, đúng không? So this represents the bodhisattva vehicle.
Đây là cái ánh sáng mây này đại biểu cho Bồ Tát thường. Okay. Thành cái pháp môn của cái ánh sáng này, muốn đạt cái ánh sáng này là phải lập 4 cái nguyện. 4 cái nguyện. You want to have this kind of light clouds in the future, you make the 4 limitless vows. What are the 4 limitless vows? Living beings are numberless. I vow to say them all. Afflictions are endless. I vow to cut them off. Dharma doors are numberless. I vow to learn them all. And the Buddha way is unsurpassed. I vow to realize. 4 cái đại hoàng thể này là gì? Là chúng sanh vô biên thề nguyện độ, phiền não vô tận thề nguyện độ, pháp môn vô lượng thề nguyện học, Phật đạo vô thượng thề nguyện thật. When you cultivate these 4 limitless vows, you're planting the seeds for generating this kind of light clouds in the future. Creating the ability for yourself to do this. Khi mình tu 4 cái đại hoàng thể đó, thì trong tương lai mình tự nhiên để mình sẽ tạo được những cái ánh sáng khi mình mong. See, it has is the reason for everything that we do in Mahayana. We constantly planting the seeds for future abilities. Những cái trồng ở nhân ngoài, cái trồng ngoài, cái nhân ngoài. Khi mình đánh kín cái trồng nó thành tựu những cái việc này. Third light cloud is the light cloud of great wisdom. Ánh sáng của đại trí huệ. This represents the Pratyeka Buddha vehicle. Đây là đại biểu cho duyên giác thường. Okay, now I have your attention. I'm going to be delve a little bit more details on the actual Dharma here. Cái pháp của duyên thừa là gì? Cái duyên giác là gì? Cái duyên giác là gì? Là 12 cái nhân duyên. Condition based in Vietnamese is what? 12 nhân duyên sẽ tốt. Cảm ơn. So, cái pháp của những người duyên giác Phật, người duyên giác này là họ tu 12 cái nhân duyên, thập nhị nhân duyên. Họ tu, họ hiểu được những cái pháp môn này thành đạt pháp môn, họ thành giác ngộ, thành duyên giác. By cultivating the 12 conditional links, they accomplish and become enlightened. Okay, what they do is typically they withdraw to the wilderness and they cultivate by themselves, and they observe the changing of the seasons, and they see how the season changes, how life changes, how life evolves, cycles through the four seasons. And they become enlightened to these 4 condition links. Thì những ngày duyên giác, ngày duyên thừa, duyên giác, người ta thường mấy ngày là lúc là đi về tu trong núi, trong rừng núi, thì họ tu mình thôi, họ không tu với ai, thì họ ngồi, họ đi, họ quan sát những cái seasons, những cái season gì? Mùa thay đổi, mùa thay đổi, xuân hạ thu đông theo nhau, họ thấy cái vũ trụ, cái đời sống nó thay đổi của vạn vật, nó thay đổi theo những cái mùa, thì họ quan sát như vậy,
Bộ như họ giác ngộ được là 12 cái nhân duyên là gì. Isn't that amazing? You can sit there and watch the season change and awaken to the 12 next, the 12 conditions. Có thể quan sát 4 mùa thôi, mà giác ngộ được 12 cái nhân duyên. Tu là không? Who said you have to cultivate? Who said you have to cross your legs and do what it takes? Doesn't say so. See how easy it could be. Nhiều khi tu thế dễ dàng, đâu cần luyện thiền gì cho mệt. Tu gì cho mệt, mình ngồi mình ngẫm, mình nhìn mùa đổi, bộ như mình giác ngộ được. Well, actually, there's more to it than that. Không có dễ, chỉ càng không dễ như vậy. Quý vị mình chỉ còn think about the kind of wisdom they're acquiring. This is very, very profound. Cái trí huệ mấy ngài duyên giác người ta thông đạt được rất là đặc biệt. The 12 conditioned links are ignorance, engendering action, engendering consciousness, engendering name and form, which generate the 6 entrances, which generate contact, which generate feeling, generate love, grasping, existence, birth, old age, and death. Cái gì? Vô minh tạo ra cái hành tạo ra cái thức tạo ra danh với sắc, danh sắc tạo ra lục nhập tạo ra thọ, contact xúc tạo ra thọ tạo ra ái tạo ra thủ tạo ra hữu tạo ra sanh tạo ra lão và tử. Lão tử không, lão tử gây ra không dẫn. Okay. What is it about? Cái này là gì? Vô minh là gì? What's ignorance? What is action? What is consciousness? Vô minh là gì? Hành là gì? Thức là gì? Anyone? This is where I don't understand how these conditional enlightened ones understand this. Cái này là tôi cũng thắc mắc nhìn qua cái lý hơi thắc mắc tại sao nhìn cái 4 mùa mà hiểu được cái này cũng lạ vậy. Tại vì cái vô minh là gì? Why? Because ignorance is what? The particular understanding here that the Pratyeka Buddhas realize is that ignorance is actually sexual desire. Những ngài duyên giác, cái vô minh ngài duyên giác hiểu được là cái tình dục. Vô minh là tình dục. Vì cái tình dục đó, thành mới có cái hành động. Because sexual desire gives rise to sexual behavior. Okay? Is it too much for you? Cái vô minh rồi đó, vô minh của con người mình đó. Mấy ngày chuyên giác thấy được cái vô minh đó, cái vô minh của mình là tại cái tình dục là vô minh. Cái ái dục là vô minh. You have any problems with that? Có phản ứng gì không? So when is the Someone has a reaction. so when is the baby? The baby is consciousness or mental? Come. So this is life. This is how life begins, folks. We must have sexual desire for us to engage in sexual behavior. Right? This is đây là cái cycle là hả? Cái sự
Cái cuộc sống trong vũ trụ nó bắt đầu như vậy. Mình bắt đầu bằng cái dục vọng, cái ái tình, xong mình có cái hành động, mình có những mình thỏa mãn cái ái dục đó. Okay. From the actual sexual behavior, that's when the consciousness arises. Cái hành động đó, thỏa mãn cái dục vọng đó, thì cái thức nó mới tới được. That's what conception is. Đó là cuộc sống bắt đầu đó. Well, you have any children? Yeah. I don't know how this link is to what? How I meant that to life begins. Life begins? Mm-hmm. Yeah. That's when the egg is fertilized. That's how life begins. Yeah, but where does it come from? Not from me. This is basic biology, my dear. I can't explain it to you more than that. Và thắc mắc của này. Rồi cái này là căn bản về sinh dục học mà. Xong tôi giải đâu hơn được cái này. You still have a problem with this? That consciousness, okay, does it refer to the next generation that you're producing? Yes. Or? It's the life being conceived in the mother's womb. It's the very first time that life begins. It's called consciousness. Okay, then the ignorance is the mother's ignorance or the father's ignorance, or is it the both? Both. Okay, both ignorance. You need the yin and yang for that to happen. I think. Okay, so life begins. Okay, during conception, but there is the physical conception, the physical part, but there is the reincarnation of another being into there. How is that related to? Your question is very detailed. I appreciate it, but it puts me in a bind. Hỏi bài hỏi rõ là hỏi kỹ càng, tôi nói hỏi đúng lắm như được. Nhưng sao ra nghĩa nó tường tận hơn được. Okay, let me put it this way. Sexual desire and gender sexual behavior, right? Correct. Intercourse. Mm-hmm. Okay, tôi phải nói được đẹp là xin lỗi cái gì. Cái bài how old are you? Anyway, where have you been? Would you have a talk with your wife, please, after this? Make sure she understands this. Okay. Vì có cái dục vọng, mình có cái hành động để thỏa mãn cái dục vọng đó. Ok, có nghĩa là có người đàn ông với đàn bà xảy ra. Ok, thì khi mà cuộc sống bắt đầu, khi mà cái thức nó tới, nó vào, cuộc sống nó bắt đầu cái gì đó. Not the way the Catholics define it. Like the very moment that there is conception from sexual behavior, that's when life begins in man young. Trong đại thừa mình, cuộc sống bắt đầu khi mình có cái conception, khi ngay lúc đó, that very moment is when a third party comes along, your offspring comes along. Cái lúc đó là cái lúc mà cái thức từ chỗ khác nhập vào mở ra cuộc sống. Is this our spiritual being Good question. Cái thức này là thức gì? What is this consciousness? Cái thức này là
Alaya. A liar. Alaya consciousness. Very good. See, Cantonese, they can understand Vietnamese. Alaya thức. Khi mà alaya thức, cuộc sống bắt đầu khi alaya thức vào trong khi người trong bụng người mẹ. Okay, that's Mahayana. Mahayana definition of life is very, very precise. That very moment that the alaya consciousness from the son or the daughter comes and lives in the mother's womb is when life begins. Cuộc sống bắt đầu ngay đó là từ xa rồi. So what happened is that the offspring is drawn to that place. Cái người con đó, ý thức của người con đó, bị kéo tới, bị thu hút tới. Có nhân duyên. This life begins for is based on conditions of sexual behavior, and as well as the attraction from that being to the couple. So you plan the causes in the past to be drawn to that couple. Thành mình cuộc sống mình bắt đầu là mình có duyên nhau tại vì trong kiếp trước mình tạo cái nhân duyên để mình bị thu hút với người cha người mẹ trong đời này. What kind of conditions? Những cái nhân duyên gì? Indebtedness. That's the most common. Nợ cái gì? Cái nhân duyên nợ, người cha mẹ nợ gì con? Nợ gì? Tại vì cái gì nghĩ quanh. Thời buổi này người ta vào người con là cha mẹ đẻ con ra rồi. Cái xứ này là phải nuôi, phải nuôi nấng con, phải nuông chiều con, sợ con, còn sợ hơn là thờ thánh. And that's what happened in this society, this culture, our country. It's as if we owe our children. Think about it. You don't owe them. It's you who decide you owe them. Thiệt ra mình đâu có nợ đâu. Còn như mình đẻ con ra thì cái Việt Nam mình đẻ con ra thì mày có muốn làm gì làm cho cha mẹ muốn làm con xứ này đẻ con ra là phải nuôi chiều, phải cưng nó như trứng bồng. Là sai. Cũng như mình ngồi trong cha mẹ xứ này tự nhiên quyết định là mình nợ với con mình. Đó là bổn phận của cha mẹ. Cái xứ này như vậy. Cái đó là cái nợ, đó là cái nhân duyên chính mình nợ, gọi nợ. And think about it. Think of how much money your parents have to pay to spend, to raise you, to give you food and lodging and clothe you. Cha mẹ xứ này là phải trả tốn biết bao nhiêu tiền để mình nuôi con thành người. Đó là mình tới mình gọi nợ. Okay? So that's consciousness. Okay. Now, cái đó là cái thức. Sau đó là tới danh và sắc, name and form. Next comes name and form. This is when the fetus begins to form. This is lúc mà cái fetus gì bắt đầu cái cơ thể bắt đầu phát sinh. Okay. That's the next phase. And the next one is 6 entrances. Lục nhập. This is when the baby begins to develop their own sense organs. Tức là lúc mà mình có những cái giác thức mình bắt đầu phát triển bằng cái 6 cái giác thức mình có. Okay. 6 căn. Because of the existence of these 6 entrances, you have sense organs. You give rise to contact with the mother's womb. Okay? With the external world. Có 6 căn rồi thì mình duyên tới cái xúc là mình đụng với cái người mẹ mình
xúc giác với cái thế giới xung quanh mình. Okay. Contact here is very important part of the life cycle. Cái xúc này quan trọng như sao? I give you an example. Okay. So the contact here is really the troublemaker. Cái xúc này, cái sự tiếp xúc này là cái nguyên nhân chính mà làm cho mình mắc kẹt. Good. Now, see, she understands what I'm talking about. See, you young people don't understand. See, it's kind of fun to see someone appreciate what I'm referring to. What did she say? Ask her. Cái xúc này quan trọng nha, IBM. This is important because cái đụng chạm này, cái đụng chạm này.这个是每个家庭都是有一体的。对，这个意思就是讲男女关系。对 ，See, she understands. She's very good. Not fair. Not fair. You see all these naive, all these naive people, the young ones. I talk about that, but I don't know if it's true or not true, you know. But that you understand what I mean. You understand the spirit. The concept behind this is that without contact, we don't get in trouble. It's the contact that cuts us up. It's not the six entrances. You see, you cannot control your sense organs, but you can control contact. But everybody wonder. Everybody know that. But luckily, not everyone knows how to touch. Yeah, that's true. You see, tôi mới nói cái lục nhập là cái mình có sẵn rồi. Mình không tự chủ được. Cái mình tự chủ được là cái tiếp xúc này, đụng. Cái đụng này là cái mình control. Mình một khi mình đụng chạm rồi thì mình mất tự chủ. As soon as you have contact, that's when you begin to lose control of your life. I know you guys are control freaks. I'm telling you that for your own information. Tôi nói với người biết là vì từ ai cũng tự nghĩ mình là người có tự chủ vậy. Một khi mà có tiếp xúc một cái, đụng một cái là mất tự chủ. In particular, yes. Who loses the control? The mother loses the control. No. You, the person, lose control. The baby loses control. Okay. Khi mình đụng mà mình tiếp xúc một cái mình mất tự chủ mình. You buy that? Có tin như vậy không? Come on, I walked you down the path of sexual desire is bad. I'm just basically saying what the whole world is saying. The whole world is being stupid. Love is the most confusing, the most stupid thing you can indulge in. Tôi nói với vị là tôi đi ngược lại cái dòng cái sự hiểu biết thế gian, cái lòng cái hệ thế gian nói là yêu đương là quý nhất. Tôi nói yêu đương là cái mà đầy hạnh nhất trong cuộc đời mà quý vị có thể làm được. Yes. A man has a lot of questions here. What do you mean by contact? What is the definition in contact? Contact is touching. Can I be blunt with you? Câu hỏi này, cái tiếp xúc là gì? Mà tôi nói đúng, nó nói cách giản dị ha, vuốt về. But the baby's in the womb. How can the baby not touch? That's why the baby is never in control. What he's asking about contact, I said, how about caress? Well, any kind of touching. Any kind of touching. Any kind of touching. But actually, see, the reason you guys are lucky is because
if you guys know how to touch, you guys are even more dangerous. Well, you're kind of in a little bit of a crowded space there, too. There's no chance. You see, you guys are never taught how to touch. Think about it, your entire life, except for the lady. Your entire life, you were never taught how to touch. Were you? Tôi đi sâu hơn tí nữa để cho tại vì cái pháp này ta hơi nhiều tôi nói cho quý vị biết là cuộc đời mình chưa ai dạy mình làm sao để tiếp xúc được người khác. Thế không ai dạy mình cái đó hết, because no one knows. So far so good. Okay, because as soon as you have contact, you give rise, you can help with have feelings. Khi có tiếp xúc một cái, là mình có thọ, mình có cảm giác mình tức. Có cảm giác là sao? Cảm giác gì? Cảm giác thích thú. Okay, as soon as you have contact, okay, you enjoy that feeling, that touch. Yes, Ryan? Any questions? Danny, any questions? For you young guys, you ought to know your age. By the time I was your age, I had this knowledge. I knew that as soon as you can touch, then you got it made. Got it made? You got it. That's why in for us platform people, we have a precept against being touched. Yeah. Vì vậy khi chúng tôi một người xuất gia là không nên đụng người xuất gia nha, có cái giới mình đụng. Now you know why. Okay? The Buddha is so smart. He says, I know you guys have sense organs, but the one thing I can control, help you have control over is touching. Thành Phật đại giác về. Phật biết là một khi mình bị đụng một cái mình mất tự chủ mình. Think about what's happening out there in the world. We are constantly being touched, right? Đi đấy thế giới ngoài kia mình cứ đụng nhau, tiếp xúc nhau vào bắt tay, okay? You shake hands, right? You dance, right? Họ bắt tay, nhảy đồng, đụng nhau, touching each other constantly. Okay? We are constantly in trouble. Okay? So anyway, as soon as you have contact with him, he realizes that you prefer the pleasant feeling. Mình thích cái cảm giác thích thú, mình thích cái cảm giác sung sướng, mình thích cảm giác không khó chịu. Okay, so this feeling here gives rise to love. Cái cảm giác thích thú trong này nó càng mạnh lên, nó thành ai được. Okay, so far so good. Because of love, yes. You can't love something without touching it? Good question. See, she's laughing again. This lady is something else. Very good. I was being crude. Bạn đã hỏi là mình có thể yêu, mình không cần đụng không? Tôi nói hồi nãy tôi nói đó là nói thô sơ thôi. Nhưng thiệt ra cái xúc này nó phải là đụng không đúng. Không, luật có nhập luôn. The answer here is you have 6 entrances. The one I described to you is only your skin. It's only one of the 6. Your body. There's 5 more you can touch.
Got that, Janice? 5 more. It's not about this. It's about the other 5 sense organs as well. Đến là profound. Thấy nó sâu xa dễ sợ, cái pháp sâu xa dễ sợ. Cái lục nhập này không, hồi nãy tôi nói là chỉ là đụng thôi, đụng là với một cái thân thôi. Còn 5 cái cách đụng khác nhau mà. For example, boys, go back to you boys. You know what you guys don't know about? The women. What's important for women as well is how you look at them. See? See, she's way beyond ladies' realm, okay? I don't know why. Chắc học trò tôi thôi. We have no control how men look at us. What are you talking about? Cách nhìn không cũng là một cách tiếp xúc. Cái hạn như bên nó chọn lên cái cầu cho nó người đàn bà, cách người đàn ông nhìn bà quan trọng như sao người không biết gì. See, men don't know that. That's why they're so stupid. They don't know that if they know how to look at a lady, they got it made. I know. When I was younger, I used to court people without even saying a word. You just have to know how to look at them. See how sophisticated life can be? Are you going to tell us what all 6 of them are? Sight and hearing. Your eyes, your ears, your nose. Yeah, okay. But we even also know, for example, we also know that the way to get to a man's heart is through his stomach. Bên Mỹ nó có câu các người ta có những cái câu ta nói là muốn chinh phục được ông thì qua cái bao tử chó ăn. Right? So there's 6 different ways of touching. Okay? Có 6 cái dục nhập đó là 6 cái phương pháp khác nhau để mà có cái sự tiếp xúc. Okay? And because of love, vì cái ái tình này, it gives rise to thủ grasping. Because you become possessed. You demand. Một khi mình có mình biết yêu đương rồi thì mình bắt đầu mình đòi, mình không muốn chia sẻ. Okay. The love we have as human, as living beings is very possessive. Right? Cái yêu đương của người nhân loại là thường qua cái sự possession, cái gì mình nhìn hả? Sự đòi riêng của mình, của sở hữu của mình thôi. And because of grasping here, this is not explained anywhere in the Chinese and Vietnamese text, but I elaborate a little bit for you because I also watched the seasons change, so I understand a little about this. Tôi nói cái phần tôi giảng này hơi ngoài sách một chút, tại vì nó chắc cái tuần qua ngắm 4 mùa thành công hiểu tí. Cái thủ này, what happens is that once you give rise to, you demand. The key to grasping here is you demand it. You cannot live without it. Okay? You cannot exist without it. That gives rise to existence. Cái thủ này là tại vì mình đòi, mình không thể nào sống mà không có cái này được. Thành ra mình tạo nhân duyên rồi mình kéo tới cái vụ. Mình tạo cái nhân duyên để kéo. You were planting the causes and conditions for you to go somewhere else to satisfy that desire.
See that? See all these forces being pulled, all these forces, one after another. Quý vị thấy cái lực mạnh dễ sợ. Bắt đầu chỉ là cái vô minh thôi. Mình ở xa đâu biết đâu. Người ta vô minh vậy người ta. Ta có những hành động xác định để chuyện người ta đều lý do mình bị kéo đến từ những cái nhân duyên sau này. Nó kéo một cái nhân duyên này tới nhân khác, nó kéo từ từ. Okay? So we have been pulled by forces that beyond our understanding, beyond our awareness. See how powerful life is. Therefore we need to be more humble. Bởi vì cái sức mà kéo mình, sức mình bị thu hút đó, cái mình nó quá cái sự hiểu biết của mình. Mình biết mình biết cái khiêm tốn. Life is wonderful for that reason. With so many conditions, they are pulling us along. And we are not as much as in control as we think we are. Cái lực này nó thu hút, kéo, lôi kéo mình hoàn toàn không có tự chủ. Okay? So how do you explain to those who have made their vows and they're struggling like hell? They're struggling like hell. Cô bạn và hỏi những người mà khắc nghiệt là sao, tôi nói họ là cực kỳ là khổ sở dễ sợ. Because they cannot fulfill those vows. They don't have the Dharma to fulfill those vows. Họ cực kỳ khổ sở tại vì họ không có đủ sức để mà thành những cái nguyện đó. I'll give an example. Okay? The Catholic priests. Nói ví dụ mấy bên công giáo, đạo công giáo, những người cha đạo công giáo, okay? They have 6 entrances. They have contact. Họ có lục nhập, họ có tiếp xúc. They have feeling, right? Họ có thọ. They have love. How can they be control their vow of celibacy? Làm sao họ có cái sức mà giữ nổi cái celibacy, cái gì độc thân, giữ độc thân được. Think about it. but there's a certain amount of brainwashing that goes in behind that too. Yes, true. But behind the scenes, it's very difficult for them, okay, to resist the sexual urges because they are constantly being bombarded with contact, with feeling, with love. You can reason it to a certain point, but eventually it overtakes you. That's why it's very rare for them to be able to observe the vow of celibacy. Bởi vì những người bên đạo công giáo, những người bên just the same as Buddhism, by the way, we also have the contact, the feeling of love. Okay? And for us to have a vow of celibacy, same thing. We are struggling like hell. Okay? Because you see, in Buddhism, we have a precept against for a man and woman to be alone. That I cannot be alone with the opposite sex. Bên Phật giáo tôi có cái giới là tôi ở đây cá nhân tôi không có thể ở riêng một người phụ nữ, không được, ở riêng là phá giới. Alright, we have that precept. We have a precept against being touched or touching someone else. Okay. Why? Because all those are the various types of dharmas that help us cultivate, to attain, to reverse all these, to undo all these forces that are controlling us. Why? Because for you to undo this, all you have to do is go
traverse in the reverse direction. If you stop the contact, then you stop the sequences that ensues from it. Bởi vì bên Phật pháp mình có những cái pháp để mình học, mình hiểu được cái nguyên nhân, cái sự vô minh của mình, cái tình dục nó phát dậy, nó khởi dậy một nào thì mình đi ngược lại, mình chặn nó ra ngoài thì mình mới có cơ hội. This is what gives us a chance to be able to break through this vicious cycles of ignorance. Vì vậy mình có thể phá qua được cái vòng vô minh. You see, there's a Dharma behind this. See, this is the difference between Mahayana and this is the beauty about Mahayana. First, they describe to you the actual process, so that you know what's happening to you, to me. Thì bên Đại Thừa mình giảng, mình diễn tả, mô tả được những cái sự thật thì nó xảy ra. Once you know the truth about how life happens to be, then there's a way for you to control. There's critical points where you can go jump in and assert control over yourself, over your own life. Và một khi mình biết được đó rồi thì mình mới có cái cơ hội, có cái pháp mình nhảy vào, mình có thể tự chủ được. Alright? So even though you're not taking the action, you're still grasping? Is that? No, good question. The first two is the prior life. It has nothing to do with you. You are innocent at that point. At this point, that's mom and dad. Mom and dad. Okay. You are innocent. You're still naive, innocent. Okay. You're still like baby. And you don't think I can go through the rest of my life that way? No, you can't. Because as soon as you have the 6 entrances, that's when you lose control. So I have to follow my mom and dad's path? You don't have to. Oh, you don't have to. I'm getting at. You don't have to. I don't have to. Because if you happen your life to live your life to maximize the contact, then it's very hard for you. Oh, okay. Bà mới hỏi là cái tự chủ chỗ nào, tự chủ một cách là mình biết cái chỗ nào mình có thể làm mất tự chủ, mình chặn lại thôi, đừng làm thôi. So that's why knowledge is very important. Đây là cái lúc mà cái sự hiểu biết rất quan trọng. Hiểu biết cho biết chỗ nào là chỗ nguy hiểm, mình đừng vào. This is why the precepts are critical. Vì vậy cái giới nó quan trọng cái đó. Cái giới trong mình thấy cái chỗ đó là chỗ quý vị sẽ mất tự chủ. Because the precepts tell you that's exactly where you're going to lose control. Very good. This is why this era is called Dharma Ending Age, because no one understands precepts anymore. Tại mà pháp này, tại sao mà pháp? Tại vì không ai hiểu cái pháp luật, cái giới luật. Cái giới luật là cái cho mình tự chủ. Isn't that beautiful? Mm-hmm. It's all interconnected. Why is happening right now? Why are people so confused? Because they are not keeping precepts. Mm-hmm. Okay. So existence gives you, because of existence you bring forth, you create conditions for birth and then old age and death. Sau cái hữu thì mình sẽ sanh, mình tới cái đó mình sanh vào cái thế giới cõi đó để mình trả cái nợ mình, hoặc mình lấy cái nợ, đổi cái nợ mình. Từ một khi mà sanh rồi thì mình tự động phải chết, già rồi chết. As soon as you're born, you're gonna age and die eventually. Can't help it. Okay? Any questions? Mm-hmm. So for those 12 links, the link that is kind of the most troublesome is the contact and feeling. Those are the ones that we may want to work on to break the. Phải thân là cái phần nào phần quan trọng. That's the
a good question. Khi lúc trong cái 12 tập nhân duyên, cái phần nào cái phần quan trọng nhất để mình có tự chủ. Because he's control freak. That's where he's coming from, right? If you want to have self-control, you better know how to wrest the control back. Tại mình muốn mình tự hào mình có người có tự chủ, người thông minh như gì, thì mình muốn tự chủ thì hiểu là mình mất tự chủ chỗ nào. Okay? The health condition links tell you that you are at anywhere in this path, in the sequence of events, you can lose control anyway. Okay? Thì cái thập nhị nhân duyên cho mình thấy rằng là cái mất tự chủ trong 10 mấy cái thập nhị nhân duyên, bất cứ chỗ nào mình có thể mất tự chủ được. Therefore, if you want to not lose control, let's say, vì vậy nếu mà con muốn già với lại chết thì mình làm gì? Thì đừng sanh. Don't be bored. Right? I have control over that? Sure. Okay. You can, the point, the answer is you really can develop control over that. In the next life. In this life. I see. Okay. Yes. Okay. Because if you enter samadhi, for example, you can live for thousands and thousands, billions and billions of years. You have no more birth. Bà hỏi như vậy, mình phải đợi kiếp sau, không có kiếp nào làm được. Vậy đó, bây giờ không muốn sanh nữa, bây giờ mình già sắp chết đến nơi rồi, vì mình muốn sanh rồi, thì bây giờ nhập định easy. Enter samadhi, no more birth. Okay? You're in control. It's just you don't know how to do it. Mình lúc nào mình cũng có thể tự chủ được, người ta không biết làm thôi. Okay? It's really up to you. The normal persons, the smart people would say, this is full of crap. Let me go back to my world of love and desire and so on, because that's why I'm happy, that's why I'm comfortable with this, that's what I know. Sure, you go back to zero control. Don't blame me for it. Okay? However, if you think that all these are potentially possible, then try cultivating the dharmas to these dharmas. They will eventually help you understand, reassert self-control. Okay? And if you don't want to be born, then forget about existence. You just traverse all the opposite direction. You strike down old age and death. You strike down birth. You strike down existence. Then, if without existence, there's no grasping. There's no grasping. Without grasping, there's no love. You are not going to indulge in love. Then you have no feeling. You don't indulge in feeling. Then contact is no longer dangerous for you. Okay. Then your 6 entrances are harmless. This is the state of a sage. Những cái thánh nhân, tại sao người ta gọi thánh nhân? Người ta gọi thánh nhân tại vì người ta không bị cái lục nhập này. Cái lục nhập này nó không phải là cái chỗ mà there's no longer, these 6 entrances are no longer leakage point for them. Cái lục nhập này không phải cái chỗ là họ làm mất mát nữa. You guys don't realize, normal people don't realize that the 6 entrances actually are where your outflows begin. That's where you lose things. Those are 6 entrances, that's where you lose things. Cái lục nhập là cái làm mình mất. That's how you interface with the outside world. That's why the sages, những cái thánh nhân đó, the sages, when they interface with the outside world, they're not confused. Because they have no outflow through the 6 entrances.
Vì khi những cá nhân người ta tiếp xúc với thế giới bên ngoài, người ta không bị cái lục nhập làm bất tạng cái khí của tạng cái bản tính, cái phật tính của. That's why they're sages. That's wisdom, folks. Wisdom is not about making money. Wisdom is not about being smarter than someone else. Wisdom is that you are not confused by the external world. Cái trí huệ là khi mình có trí huệ, những người có trí huệ là những người mà không bị cái thế giới bên ngoài làm chi phối, làm mình vô. And that's the difference between Buddhist wisdom versus worldly wisdom. Worldly wisdom is about making more money, about being safer, about financial security, about eating good food, okay? Indulging in your desire. Buddhist wisdom is about being in control. You're really control freaks out there. Okay? Questions? Có ai ra mắt gì không? I can talk about the condition links for a long time, which is because I've seen quite a few seasons change. So, but unless you have other questions, I will move on. Yes. Earlier you talked about great compassion as like one substance. Yes. So the sage already passed the feeling state. So the feeling does not confuse the sage anymore. That's right. So how does the great compassion comes in, like about feeling the same as the other person? Like if saying that person is confused, then if you are the same. Good question. See, you get the question of getting better. You see how different it is when you control your linkages? You hear better, you grasp better, you penetrate more. Tôi khéo này tại vì tôi chỉ này tại vì mấy tuần trước tôi mắng mấy cái tháng, 2 tháng, mấy tháng tôi mắng. Last few months I've been scolding him very severely. Mấy tháng này tôi mắng ông này hơi thở tệ. He's young, so he can run away, who cares? Giờ tôi mắng nó xong chị nó bây giờ nó hỏi một câu khá thì đó. The question is tại nếu người thánh nhân ta chặn lại cái thọ rồi cái cảm giác rồi kéo làm sao họ còn có được cái đại bi, mất cảm giác sao mình đại bi được nữa? How do you answer that? See how good a question it is? He wasn't able to ask these kind of questions. Now they're coming one after another. It's just so overwhelming. How do you answer that? He hasn't always been a sage. Sages come in different sizes and shapes. Những người thánh nhân đó có nhiều trình độ khác nhau lắm. Cái trình độ tôi mới nói đó. Thấy nó khó dễ sợ. The first level I just talked about is the very first level of sagehood. Cái trình độ tôi mới nói đó là trình độ đầu tiên của thánh nhân thôi. Nếu thánh nhân chỉ biết là cái trình đó thôi, thánh nhân không đáng là thánh nhân. If sagehood is only involves controlling your feeling, then to me sagehood is not worth it. It's the very lowest form of sagehood. What sagehood am I talking about? Cái thánh nhân đó, cái trình độ gì tôi nói lại mà sao ổn vậy? Cái trình độ tôi nói này, this level I'm talking about is the level of first stage Dharma. Để trình độ với ông sơ quả A-la-hán thôi. Nếu ông sơ quả A-la-hán thì ông không bị cái cảm xúc
cái lục nhập làm họ tối tâm tâm trí. The first stage Arhat is called the sage. Only Hinayana. Đó là mới tiểu thừa thôi. The state is really wonderful because they are no longer confused by the external world. Cái ông với cái bà sơ quả lá này là không bị cái thế giới bên ngoài làm họ confused, làm họ tối tâm, mới gọi là thanh tịnh. So it's compassion without the confusion. Wait, that's only the first level. And what happens is that cái người A-la-hán này, so what happens is this Arhat then says, oh, gosh golly, wonderful, I'm in control, and this is so wonderful. They become attached to that knowledge. Cái ông A-la-hán này thấy thích quá, trước giờ tôi không có tự chủ thế nào hết. Người ta hét một cái tôi nhảy cái đừng. Người ta xích hoa tôi bên này tôi không có gì, tôi tán loạn tâm thần. Cái ông A-la-hán ông thấy cái thế bên ngoài không thể nào không làm ảnh hưởng tôi nữa. Cái ông thấy hay quá, như vậy hay quá, cái pháp này hay quá, ông bán cái pháp này chấp trước cái pháp này, cái pháp này pháp nhất. And that's why he gets stuck. Vì vậy họ mới bị kẹt. Cái này gọi là chấp pháp. They no longer progress. Trong tiến bộ. Cái đó, cái quả A-la-hán, sơ quả chỉ quả cái bước đầu tiên thôi, để tiếp tục. Càng ngày càng tiến bộ thì cần phát được thêm. And you have to continue to progress, to cultivate. And you cultivate, the more you cultivate, the more you develop great compassion. That's my simple explanation. And khi càng ngày càng tu thêm, thì vào từ vượt qua các pháp bình thường, sẽ vào cái pháp đại định, có pháp đại bi. Nên thôi thì các tôi đã nghĩ cái giảng gì cho ông này. Tại sao từ một cái thọ, control được cái thọ mà đưa vào cái đại bi được. Tại vì your wisdom continues to grow. Tại vì cái trí tuệ càng ngày càng phát triển, mình không bị kẹt. Alright, any questions? That's why when Mahayana people talk about Hinayana, một khi bởi vì mấy người đại thừa, khi ta nói tiểu thừa, ta hơi cười kính, tại ta nói mấy tiểu thừa nó hơi kẹt vậy. Because what they have is really, really wonderful, but they don't know how to outgrow. Tại vì những người tiểu thừa pháp là hay lắm, họ khí này cao dễ sợ, khí này bất khả tư nghị, rất là cao siêu, đều họ không bị kẹt, còn bị cái kẹt, họ chưa thoát được cái kẹt. Alright, questions? Okay, so you see, I said earlier about the fact that we are talking about proper Dharma, a place where you can go and ask questions. That's what I'm referring to, the fact that the kind of explanation we have here today of the colleagues is not available in any books, because it's based on your life experience. Trước nói mình nói là đây là mình có cơ hội để mà tham cứu về cái chánh pháp, là tại vì cái mình mới giảng nghĩa cái mỹ thập nhị nhân duyên này là không có kiếm sách nào viết ra. Tại sao? Tại vì cái thập nhị nhân duyên là được giảng theo cái kinh nghiệm quý vị cùng với được. Okay, that's how valuable Mahayana is. Is explained according to your conditions. Okay, explain according to your questions. Do you have any questions? There's nothing to explain. Okay, so the wisdom here is that all things self-generate. Là những cái
Cái trí huệ mà ông duyên giác, ngài duyên giác này, ngài thấy rằng là mình tự tạo ra rồi. And that's incredible wisdom, folks. Nếu quý vị thấy được cái đó, if you can see that wisdom, thấy được rằng tất cả nhất thiết vì tự tạo, mình tự tạo đấy, you are incredibly wise. You can see that yourself. You can see the cycle of life, how life begins and it ends. Thấy được người duyên giác này, duyên giác thấy được cái cuộc sống từ bắt đầu ra sao và nó kết thúc ra sao. Cái ngày đó ngài trí huệ kinh khủng. To be realistic, look at ourselves. Look at ourselves. We are totally confused by our emotions. Nhưng mình những cảm tình mình làm mình hoàn toàn mất tự chủ. Mới cái cảm tình thôi, những cái tình cảm thôi làm mình mất tự chủ rồi. Làm sao thấy được từ đầu chí cuối được? Người ta thấy được từ đầu chí cuối. They can see from the beginning to the end. That's why they're sages. All right? Questions? Isn't that wonderful? See, if you practice this 12 conditionings, you too can enlighten with this. The light cloud of great prajna, cái sáng mây của đại bát nhã. This is the fourth one, represents Arhat vehicle. Đây là đại biểu cho văn thượng. Mấy ông bà là hát, mấy ông bà là hát. Why is it they call the hearing? The Arhats are the hearer of the sound hearers. Những người A-la-hán gọi là những người thính văn, gọi là thính văn, because they hear the teaching, nghe cái lời giảng, nghe lời dạy, and they awaken to the truth. Nghe lời giảng, nghe lời kinh mà phát huệ nó phát hiểu được ngay tức. Ví dụ, can you think of one example of such one person? Có một người ta đã như vậy. Quý vị biết là ai? Lục Tổ. The six patriarchs. Ngài Lục Tổ nghe giảng kinh, nghe tụng kinh ca tới một câu đó, phát huệ được. Lúc đó là ngài mở cái này gọi là kinh văn, nghe cái lời giảng của Phật. And this is what happened in the sixth patriarch. He listened to the Vacha Sutra being recited, okay, by a lay person. When hearing the sound, he awakened to the truth. To produce a mind that nowhere dwells nowhere. Nên tạo một cái tâm mà không trụ ở chỗ nào hết. Nghe câu đó phát giác ngộ ngay được. Okay, that's why it's called hearing. In the sound hearers. So at the Buddha's time, a lot of his disciples would sit in the audience, listen to the preaching, and then they become enlightened from listening. Thời Phật tất cả ngài ngồi trên pháp tòa giảng thì đệ tử ngài dưới ngồi nghe giảng kinh người giác ngộ. Cool. Okay. Questions? The wisdom of the Arhats is slightly different from the wisdom of the Pratyeka Buddha. Cái về người A-la-hán khác là duyên giác thì xíu. Họ dùng định lực. It's based on samadhi power. See, the Pratyeka Buddhas earlier, they rely on observation.
là duyên giác người ta quan sát cái vạn vật, quan sát cái cuộc sống, ta là giác ngộ. Còn người A La Hán là người ta giác ngộ nhờ cái định lực. So the Arhats rely on samadhi power to become enlightened, and they rely on non-production. Ngài A La Hán là dựa vào cái vô sanh này. Okay, so now để mới giác ngộ được. Now I ask you, since you have a chance to hear about the practical Buddha vehicle, the practical Buddha Dharma, and the Arhat Dharma, which one do you prefer? Giờ nghe tôi giảng về cái pháp của duyên giác, cái pháp của A La Hán rồi đó, thì cái gì thích tu pháp nào hơn? What's your preference? Không ai thích tu nhé. No one wants it. No preference. Yeah. Does the Pratyeka Buddha cultivate samadhi? Yeah. But it doesn't. They don't dwell on samadhi. They don't rely on samadhi to be enlightened. Người ta hỏi câu hỏi là những người duyên giác người ta có tu thiền, có tu nhé, nhưng mà họ không giác được nhờ cái thiền, nhờ cái sự hiểu, cái nhân duyên, sự hiểu. This is very difficult and it's very rare. I mean, just to listen and then you need time. Cái này đặc biệt đâu, tại vì mình phải nghe trước. I tell you a secret. That's a good question. Câu hỏi nó tốt lắm. The comment is very good because you first have to listen to the description of the truth. Okay? Tại vì đầu tiên mình phải nghe cái mô tả cái sự thật là cái gì, chuyện gì nó xảy ra, xong mình tìm ra cách để mà có cái hành động để mà tu. So what I'm getting at, tôi muốn nói là rely on non-production, ngũ sanh quỷ sổ. Tôi muốn nói là những người A La Hán người ta dùng thiền định là tại vì họ tu cái pháp là vô sanh pháp định là cái gì? This is non-production of what? What is it referring to? It refers to a state of samadhi. Cái người này ta tu thiền định. Thiền định gì? Thiền định đến cái độ mà họ không sanh một cái vọng tưởng nào. The Arhats no longer give rise to thoughts. Non-production of thoughts. You see, in Chinese it says, Wu Shen Pháp Nhận. Pháp, Dharma, non-production of dharmas, okay? Non-production of dharmas here refers to what? Does anyone know? Non-production of dharmas. That's what the name of the samadhi of the Arhat. Người A-la-hán tu cái pháp đó. Cái định người A-la-hán gọi là vô sanh pháp nhận. Pháp là cái gì? What is Dharma? Dharma is everything that your mind produces. Pháp là tất cả những cái gì mà cái trí mình chỉ là duyên, một pháp. Đúng không? Pháp là trí tạo. Thành người A-la-hán cái định A-la-hán người ta dùng không có cái trí nữa, thành mới không có tạo ra những pháp nào. Thành cái trí người A-la-hán tự ngừng lại. The Arhats, okay, they put a stop to all the thinking processes. Therefore, their mind no longer thinks, no longer produces dharmas. That's why it's called non-production of dharmas. Patience and non-production of dharmas. That's their samadhi. Okay?
Bởi vậy cũng gọi là vô sanh pháp nhận. Thành ra tu, that's what I'm getting at. Bây giờ tôi mới nói là tôi muốn nói sao nó gần. Tại sao? Tại cái tu pháp viên giác thì mình phải quan sát, không biết quan sát bao lâu nữa. Okay. The practical Buddhas, they have to observe and they cultivate those 12 conditioned links for a long time. The 12 of them, they understand each and every single 12 items thoroughly. I'm going to explain to you at a very cursory level. Tôi nói những người viên giác thì chúng ta tu pháp 12 cái thập nhị nhân duyên đó là mỗi cái nhân duyên họ hiểu rất là tường tận 12 cái luôn. Okay? Got that? They understand all 12 conditioned links thoroughly, inside out. The arhats, they only have to understand one thing: don't think. Người A-la-hán pháp họ tu thôi, không được dùng trí. Which one is easier? See? Thành cái nào tu nó có vẻ hơn. Các bạn làm dễ hơn gì? Think about it. All you have to do is stop thinking. Well, you have to cut those brown before you get it. Anyway, so. Oh, very good. Okay, so ông cờ đùa luôn là muốn ngừng suy nghĩ là phải hiểu cái 12 nhân duyên đó mới ngừng suy nghĩ được. Okay, so if you cultivate samadhi, okay, chances are that you will begin to regain control of your thinking process. Khi tu thiền định thì cần ngày mình được tự chủ về cái không ngừng suy nghĩ thì mình dễ vào nhập định con là That's why in terms of attainment, the Arhat's level is lower than the Pratyeka Buddhas. Vì vậy cái chiếu hệ của ông người A-la-hán thấp hơn duyên giác sao? Và duyên giác hiểu 12 cái nhân duyên. Cái hiểu biết người duyên giác rộng A-la-hán. Therefore, the Arhat's wisdom is so much smaller compared to the Pratyeka Buddhas. Biết khi phần cái cơ thể nó lớn như thế. Okay? And what happens is that once you have the Arhat Samadhi, they use that Samadhi to then to begin to destroy the illusions. Người A-la-hán khi mà có nhận được cái định của bác nhận được cái định đó rồi, dùng tiền bắt đầu trong cái định đó họ bắt đầu họ phá tan những cái vô nghĩa khác còn là alright, phá tan cái dụng phát triển thành quan điểm vận động. So the key thing here is still samadhi power. Once you enter the samadhi, then you're able to destroy further their confusion. Isn't it fascinating? See, it takes work. Bởi vì cần tu như vậy. Phật bắt mình tu như vậy. Tại vì muốn phá cái vô minh, phá cái hoạt mình phải tu. Và mình sẽ phá cái hoạt mình. Okay? Questions? Các thắc mắc gì nữa không? Light cloud, great samadhi, đại định, ánh sáng, mây. This represents the God realm. The gods, cái này là đại biểu cho cái thế giới của mấy ông nên tiên là sao? Thì the gods are always in samadhi. That's why it's called great samadhi. Những người thiên là người ta lúc nào cũng ở trong cái định. By their own blessings. Những người thiên nhân người ta khi nào ở trong thiền định, tại vì cái đó là tại ta có nhiều cái phước báo. Cái phước báo đó, these blessings arise from the particular set of blessings they rely on is from the cultivation of 10 good deeds and
the 10 good deeds, là họ tu 10 cái thiện pháp. They also take refuge with the triple jewel and receive the 5 precepts. Họ cũng là quy tam bảo, quy là thọ ngũ giới. Okay. Questions? I will elaborate more on the God's realm in the next section. Mình sẽ giảng tiếp về cái phần những cái thiên thần này. Họ vui lắm, họ sướng dễ sợ, họ vui tú, đời họ thích tú dễ sợ, tú hơn cái đây nhiều. Their lifestyle is so much more pleasant than ours. Okay, so I will elaborate more on the next section. The great auspicious light cloud, cái đài cát tường, ánh sáng, mây ánh sáng. They represent the human realm. Okay, để họ đại biểu cho cái cõi người. And you plan the causes to be in human realm, trồng cái nhân duyên để trong cái cõi người này bằng cách quy và thọ ngũ giới. By taking refuge and taking the 5 precepts, receiving the 5 precepts. The light cloud of great blessing, cái ánh sáng mây của đại phước. They represent the Asura realm. They have the virtues of the gods. Okay, they have the wisdom, the virtues of the gods, but not the blessings. Therefore, they're always trying to be a god. That God complex evil. Nhưng mà họ có những cái đức của những ông trời, nhưng để không đủ cái phước của trời thành không ở trời ở dưới này. So therefore they cannot live in the heavens, they live lower, right? Okay? And the point here, tại sao mình nói chuyện về phước này? Because blessings are a key part of cultivation. Attain blessing from giving and crossing your legs and so on. Mình tạo phước bằng cách là mình bố thí, mình tu hành. They're important because they assist the proper way, phù đạo. The reason you need assistance is because when you cultivate, you encounter a lot of obstructions. Khi tu hành, không tu thì không sao hết. You don't cultivate, no problem. As soon as you set forth your mind to cultivate, you have all kinds of problems. You're sick, your daughter gets mad at you for behaving weirdly. Your boyfriend says, you don't love me anymore. Everyone is pulling you away from cultivation. Your friend who you never heard of suddenly calls you and says, hey, how about a drink today? And I'm throwing a big party. I want you to come. Yeah? Khi mình tu bắt đầu tu một cái là biết bao nhiêu cản trở, chồng than là cũng bỏ bê ông á, bạn thì kêu tới rượu đi uống rượu, cuối tuần đi chơi. And therefore, unless you have a lot of blessings, all these obstructions will prevent you from cultivation. Và bởi mình cần phước để những cái phước này giúp mình không bị kéo lại đi lạc đường. Okay. Without the blessings, you cannot possibly understand the principles. Không có phước thì không hiểu được đâu. Thành cái tu phước quan trọng. Questions? Về like great merit and virtue, cái ánh sáng mây của công đức. Representing animal realm, đại biểu cho cái thế giới của súc sanh. And if you encounter this light here that the Buddha shines, okay, it will eradicate offenses and enable you to plant the seeds to attain Nirvana. Nếu mà có cái duyên mà thấy được
gặp được cái ánh sáng mây này thì sẽ được trừ tội, diệt tội và đạt niết bàn trong tương lai. Okay. Và tạo được những cái thiện pháp and plant the seeds for produce good dharma. Right? Question? The light cloud of great refuge, ánh sáng mây của đại quy, representing the hungry ghost realm, thì thế giới thứ 10 của ngạ quỷ. The light here is out of compassion to induce them to change their ways and take refuge in triple jewel, and enable them to peacefully endure the hardships. Thì ánh sáng mây này giúp họ đổi hướng, chuyển hướng, đổi sửa cái sai, làm chuyện tốt, và nhất là giúp đỡ cho những cái ngạ quỷ này khổ sở này, giúp đỡ họ qua những cái hoàn cảnh khó khăn. Questions? Oh, there's one more. There's one last cloud. The 10th cloud is the light cloud of the hell, representing the hell's realm of great praise. Đài tán thán của đại biểu cho địa ngục. If you're in the house and you happen the light shines on you, you may escape the house. Một khi ví dụ mình ở trong địa ngục mà được ánh sáng nó rọi tới cái là mình được thoát ngay. That's why the Buddha makes all these lights for a reason, to help all living beings. All you have to do is for light to shine on you if you happen to be in the house and you escape the house. Mình trong địa ngục mình được ánh sáng nó rọi tới một cái là mình thoát, mình cái thoát của mình còn được biết bao nhiêu phước báo phát bồ đề tâm. Right? Questions? After emitting more indescribable clouds of light, he also emitted a great many wonderful subtle sounds such as the Dana sound, Paramita sound, the Sila Paramita sound, the Shanti Paramita sound, the Virya Paramita sound, the Dhyana Paramita sound, and the Prajna Paramita sound. Hôm nay sáng không thể nói hết sắc thái như vậy. Đức Thế Tôn lại xuất ra âm thanh đủ mọi sắc thái màu nhiệm. Âm thanh bố thí ba la mật, âm thanh trì giới ba la mật, âm thanh nhẫn nhục ba la mật, âm thanh tinh tiến ba la mật, âm thanh tề định ba la mật, âm thanh bát nhã ba la mật. Okay. I just explained to you the ahas and the small vehicle dharma. That's why now I can't wait to explain to you the Mahayana dharmas. Bởi vậy tốn gần 2 tiếng hồ nói như gì cái pháp tiểu thừa là tôi rất là muốn đi lẹ tới phần đại thừa, nhưng thôi lỡ một tuần sau quý vị không đến nữa là không nghe được pháp đại thừa thì cũng tiếc gì. Therefore, if I'm trying to rush a little bit because if you don't make it back here next week, then you only know the Hinayana Dharma, and therefore in the future you only become ahas and practical Buddhas, and wouldn't be ashamed. Tại vì nếu như người chỉ trong tương lai quý vị chỉ thành được có Bích Chi Phật hoặc là A La Hán thì tôi nghĩ cái đó hơi đi đại tiến. Sao? Okay. This Saha world is sound based. Cái quả tạ bà này là quả thế giới của âm thanh. The Buddha has incredible spiritual powers. Đức Phật
thần thông dễ sợ. Một cái thần thông Phật là Phật dùng một âm thanh giảng kinh thôi, nói pháp thôi, là những cái chúng sanh ai cũng hiểu theo cái lời ngôn ngữ của họ. With one sound, all living beings can understand the Buddha's sermon in their own language without faith. Okay? Moreover, they never bore anyone. They get excited and want to hear more. Và họ phải hiểu không, họ không có chán, họ muốn thích nghe thêm. And listening to the Buddha sound create the causes for and conditions for you to become enlightened in the future. Because that's what the Buddha does. Khi mà nghe Phật giảng kinh thì mình tạo được nhân duyên sau đó mình thành Phật. Vì vậy cũng giảng kinh gì, bất cứ Phật giảng kinh gì đều muốn mình thành Phật được. Ngay khi ngài giảng cái pháp tiểu thừa là ngài giảng giúp chúng sanh trồng nhân duyên để qua pháp tiểu thừa xong thành cái pháp nhập vào pháp đại thừa. Okay. And the Buddha sound is not bound by space, because his disciple Maha Moggallana is number one in spiritual powers, and he can travel very far to the east. He can still hear the Buddha sound as if it were right in front of him. Như ngài Maha Moggallana, ngài đại đệ nhất thần thông, đệ tử thanh văn của Phật, dùng thần thông đi về phía hướng đông, đi hết sức của ngài vẫn nghe cái âm thanh Phật giảng kinh giống như những ngày trước mắt. Okay, so far so good. Is that enough for today? Paramita is the Dharma for Bodhisattvas. Ba là pháp của Đại Thừa, pháp của Bồ Tát. Paramita is Sanskrit for reach the other shore, meaning that you accomplish what is to be done. Whatever you accomplish, whatever you do can be accomplished. Thành tựu cái gì mình đang làm. In Mahayana, we talk about reach the other shore, meaning the shore of suffering, birth and death, to the other shore of bliss and happiness and permanence of nirvana. Là từ cái bờ của sanh tử tới bờ của niết bàn. The paramitas are when they mention paramitas and dharmas for the bodhisattvas, they usually talk about 6 paramitas. Khi mà nói ba la mật thì có nói pháp ba la mật thì có lục ba la mật cộng lại. Because the 6 paramitas include all 10 paramitas. Vì cái lục ba la mật đó là đại biểu cho cái thập ba la mật luật. Nếu tu cái pháp lục ba la mật thì cũng tu 10 cái pháp ba la mật. Therefore, when you cultivate the 6 paramitas, you also cultivate the 10 paramitas. All right? Questions? Mắc nhớ? If you have no questions, I begin the Bodhisattva Dharma. Ông nói bây giờ về mấy pháp ba la mật của Đại Thừa, của Bồ Tát. All Buddhas are produced from cultivating these paramitas. Những muốn thành Phật thì phải tu pháp ba la mật. Okay. Những cái pháp Đại Thừa đều nằm trong lục ba la mật này. All Mahayana is contained within the 6 paramitas. That's why it's important for you to understand the 6 paramitas. Vì vậy mình có cần hiểu cái luật ba la mật là gì. First one is the dana, bố thí. The Dharma of giving, cái pháp bố thí. Notice, this is the very first Dharma
of Mahayana. If you want to learn to become a Buddha, the first thing you have to learn is giving. That's how important it is. Cái pháp này có cái thứ điều quan trọng tại trong pháp đại thừa này, muốn thành Phật. Cái pháp đầu tiên mà bên đại thừa học là Phật pháp vô thí. Think about, okay? Bố thí, giving. 3 cái loại bố thí của pháp, bố thí của vô ý, bố thí của tài bố thí. Giving of wealth, Dharma, and fearlessness. Notice the 3 kinds of giving. Có 3 cái loại bố thí. Okay. The Chinese or the typical person would say, oh, in terms of giving, Dharma giving is number 1. Thì những người thông thường ta nói là về bố thí, về pháp bố thí là vi thủ, là quan trọng nhất. I happen to think that they all are important. Tôi không nghĩ như vậy. Tôi nghĩ 3 cái điều quan trọng. Đúng, pháp bố thí quan trọng tại vì cái pháp bố thí là cho mình cái giúp đỡ mình phát triển cái wisdom body, cái thân trí huệ, cuộc đời trí huệ. The Dharma giving is very important because it provides nutrition for your Dharma body, your wisdom body, your wisdom life. Okay? Wisdom lies beyond material body you have. Cái thân, cái cuộc đời trí huệ mình nó còn hơn những cuộc đời của cái thân thể mình có. Cái thành ra cái pháp bố thí nó quan trọng. But I happen to believe that I happen to believe from my personal bias is that I happen to believe in giving all 3. Tôi tin phải bố thí 3 loại cùng một lúc. 3 loại đều quan trọng. Tại sao vậy? Because if you don't give wealth, how are you going to sustain your cultivation in the future? Tại vì quý vị mà không bố thí về tài, không bố thí về tài, thì trong cái tương lai là sao quý vị tu được? In the future, when you cultivate, like let's say you become a monk like myself, okay? You need food to eat. You're not working. I'm not working. I don't have a job. I'm basically unemployed. Như tôi trong tương lai, nếu trong tương lai cái gì mà tôi giống như thành người xuất gia như tôi đâu có làm việc nữa. Tôi làm tất gì đâu. Okay. Thành ra nếu như mà không bố thí về tài bố thí thì trong tương lai sao người ta cũng tiền cho mình tiền tu. Therefore, in the future, you don't give wealth right now. In the future, who's going to give you wealth for you to cultivate? Who's going to give you a job for you to support your family? So that on weekend you can come here and cultivate. Hoặc là người thường nha, nếu như mà không bố thí của cải thì trong tương lai ai sẽ cho quý vị công việc, ai quý vị trả lương quý vị để quý vị đi làm việc xong cuối tuần tới tu. Right? So you have a chicken and egg problem here. Bởi vì mình biết cái gì nó quan trọng hơn. Mình bố thí tiền trước là bố thí pháp hay là gì? Bởi vì tôi quyết định là 3 cái điều quan trọng như vậy. Therefore I decided they were equally important for that reason. Because I can't help whatever comes, which comes first. You need them both. You need both. The question I have for you is for fearlessness. Cái vô ý đó, cái bố thí vô ý. Tại sao? Cho tiền đủ rồi, cho tiền pháp đủ rồi, tại sao cho bố thí vô ý? Why is that you need to give fearlessness? Say. Anyone know? See, the Buddha is extremely smart. He doesn't tell you
about things that are superfluous. They all are very important. That's the globe. He uses these things for a reason. Why is it? Phật không bao giờ lãng phí thời giờ đấy. Nó dạng mà bố thí mà dạng bố thí tài, bố thí pháp xong bố thí vô ý vậy mà thì có nghĩa là vô ý nó quan trọng vậy sao? Tại sao? Why is it? Why is it important? Yes. Is it that you tendency to be fearless when you face your abstraction and cultivation? Very good. But before that, there's another reason. Very subtle reason. Ông trả lời đúng rồi. There are two reasons why you practice giving fearlessness. Có hai lý do tại sao mình phải bố thí vô vi. Lý do thứ nhất, first reason. Remember when you are frightened out of your wits. Một khi mình sợ đến lúc mình mất hồn. Quý vị có nhớ lúc bao giờ qua những cái khoảng giai cái trạng thái đó chưa? You remember those days when you were frightened out of your wits? Anyway? Không ai nghĩ? No one. What happened to you? Lúc đó chuyện gì xảy ra? Khi mình sợ đến độ mình mất cái trí khôn luôn, chuyện gì xảy ra? You no longer function as a human being. Khi mình sợ mất trí luôn, mất hồn, thì mình không còn con người. Đúng không? Mất cái nhân đệ. You are no longer a human being. Going to a whole night. You don't function anymore. First things first. Okay. Tại lúc mình mất trí, sợ đến rồi mất trí, mình không còn con người, không thể hoạt động, không thể hành động. Thành ra mình phải cần cái vô ý như vậy. Ok, là tại vì nói đẹp hơn nữa thì Phật nhìn những người mình thấy là rất tôn trọng một cái người cá nhân của mình. In a very subtle way, the way you can understand this reason, first reason is that the deep respect that the Buddha has for all living beings. You buy that? Okay. Number two reason is, lý do thứ nhì is because you're not there yet. Quý vị chưa ở đó rồi. Chứ quý vị cần tu, cần gặp những cảnh giới dễ sợ. Because when you go there, there will be very frightening experiences. Okay? So, it's not too late yet. It's still early for you to quit. Okay? And chưa trễ cả, bây giờ đừng tu nữa, đừng sao hết. Mà tu trong tương lai sẽ gặp những cảnh giới dễ sợ. In the future, you will encounter very, very frightening states, experiences. Right? Trong tương lai, mình gặp những cảnh giới mình mất tự chủ, mình sợ đến độ mình mất tự chủ. You will lose control, you will lose your wits when you encounter these states. Okay? And đừng có tu, therefore don't cultivate, because that's what's down the road for you. Okay? You smart ones, run away. Yeah, don't waste your time, Mariana. Okay? And that's why you give fearlessness now. Vì vậy mình phải bố thí vô ý ngay bây giờ này. Tại sao vậy? Tại vì why is that we want to start giving fearlessness right now?
Because when you give fearlessness, when you see someone being fearful, feeling frightened, you go over there and help them get out, recover. Tại vì bây giờ khi mình cho vô ý có nghĩa là bố thí vô ý có nghĩa là khi mình thấy người ta bị sợ sệt, lo âu thì mình tới mình giúp đỡ vô về người ta, an ủi người ta. Thành mình trồng cái nhân duyên để trong tương lai khi mình bị như vậy chỉ có người giúp mình. Therefore, in the future, what you're doing right now is you're giving fearlessness right now. So that in the future, when it's time for you to get in trouble, someone else will come and help you. Incredible wisdom. The Buddha is a real genius. Bởi vậy, Phật ở Đại Chỉ Nhật thấy trước ở đấy thành dạy như mình. That's why no one explains this fearlessness Dharma here for us. Okay? Because không ai giảng về cái vô ý, tại vì họ chưa gặp cảnh giới vô ý, cảnh giới nguy hiểm nữa. Okay? Better give now. Start giving now. No way. Now you believe me what I said? You need to give all three kinds. Bởi vì khi thấy tại sao tôi mới giảng nghĩa là phải cho ba loại luôn như vậy. Alright. Các ai giảng nghe cái gì giảng, nghe ai giảng về cái bố thí vô ý và cái là ảo. So this is important because I dwell a little bit longer on fearlessness because I know that some usually it's not explained about fearlessness is glossed over by even Master Shuangama because he didn't was scared. Tại vì mấy cô không muốn cái gì quá lo âu đâu. Tôi nói thẳng một vẻ ra hết. Tu này đương nhiên sẽ gặp những cảnh giới. Because you cultivate, you will encounter these things. Not for me. I'm glad I'm not cultivating. There you go. You're smart. Yes. How do you properly give fearlessness? Because saying when someone's scared, you tell the person that everything will be fine. Another good question. This boy impresses me. Đừng hỏi tôi, nói là sao cho vô ý bây giờ, bố thí vô ý bây giờ. Tại cũng nghe nói là tiếp sau sẽ gặp gì, tiếp sau sẽ bị đúng không? Bị đòn không? Bây giờ làm sao mà cho bây giờ? Thế nó hỏi cô dễ sợ. See, you're getting better. Did I say that? Did I tell you that? It is a mindset. Cái pháp tu là cái pháp bố thí vô ý, cái pháp cái tâm trí. This is a mindset I'm talking about. When you give fearlessness, is that when you see someone being fearful, you naturally come over and give them relief. Cái tâm trí như vậy là khi mình thấy người ta vào cái trạng thái mình sợ sệt, mình tự động mình dạy tới giúp đỡ người ta, mình cố gắng hết sức giúp đỡ cái tâm lý của mình. If you do that, I assure you that in the future, when it's time for you to be stuck, naturally someone else will come over and help you when you need it. Because exactly what you're doing to others right now. Does that answer your question? It's a mindset I'm referring to. The Dharma is beautiful in the sense that this is not you shouldn't be the case where you listen to my explaining and Dharma and say, oh my God, I give money today, I give Dharma today, I give fearlessness today. Tôi giảng pháp để cái vị nó không phải để cái vị nghe xong là lập tức là ngày nay ô ngày nay tôi bố thí về tài chưa, ngày nay bố thí về pháp chưa, ngày nay bố thí về vô ý chưa, không đó. Cái đó là
cái trạng thái tu hành của mình, của người khi mình thấy tu pháp bố thí vô ý này, khi mình thấy cả sự sẽ thấy là tự động trên biết là không cần đồ. Khi mình làm như vậy thì một khi mà tới lúc mình bị kẹt sẽ có người tự động tới giúp mình. That's exactly the seed you plant for yourself to be saved in the future. See, when we scare you, we also give you the antidote. Khi mà mình giảng những mình nói với trẻ ra để cái gì sợ phải tu nữa, thì mình nếu mà kiên nhẫn thì tôi sẽ cho thuốc trị. Alright. Questions? Now, so far so good, right? So far, giving is so easy, right? Mình vừa mình giảng cái pháp bố thí dễ quá, chỉ bố thí tài cái gì cho pháp cho dễ rồi. Then I cannot let you go cannot close today's lecture without telling you, without giving you some hints, some standards, some criteria for you to see how to perfect, how close you are to perfecting the Dharma. Because paramita is about perfection, right? Tại vì nếu ngày nay mà nói thì ngừng lại, bố thí chuyện tới đây ngừng lại thì chưa đủ. Phải cho cái gì một tiêu chuẩn để biết là cái ba la mật là chừng nào đạt được ba la mật. You have to learn to give all three kinds of giving such that you have the substance of three wheels are empty. Cái tu trên đồ ba cái luân, ba cái tỷ luân nó đều không. What the substance of three wheels are we talking about? You yourself become empty. What you give becomes empty, and the receiver is also empty. Cái tiêu chuẩn là gì? Cái ba tỷ luân này nó phải là đều không. Tỷ luân là gì? Ba cái yếu tố này. Cái ngã mình phải không, cái vật mình cho là không, including pháp mình cho là không, và cái người nhận cũng là không, thành không. That's how you perfect this giving paramita. Easy. What do you mean by empty? Nothing there. Cái hỏi là không hay sao? Ba cái tỷ luân này không thì sao? Cái ngã không, meaning that cái ngã, the self is empty, meaning that you don't see a person doing the giving. Cái ngã không có nghĩa là mình không thấy mình cho nữa. Thì mình nghĩ cho coi, think about it. Now anytime you reach for your wallet and take out a dollar bill, some money, and you say, today 4 hours, today $2 per hour. Well, dạ như thì bữa nay có mấy người từ sáng giờ tới tu thì nói thôi chắc phải cũng vừa đi nhập định rồi, giờ 2 đồng rồi, 2 đồng nhân 4 thì ngày nay mình cho 8 đồng mình không trái nữa. Therefore you should be giving it, which is reasonable, right? You still see a giver, right? And then the gift itself, $8. Maybe 7 is more reasonable because it's always next week. Thôi mình cho 7 đồng đi, cùng sau trở lại nữa. Okay? And then you see that guy, the bull-headed guy. See, he says he's used to be poor, therefore maybe $6. Thế sao rồi thì ông pháp sư ông trước giờ ông nói tôi pháp của tôi tu là toàn pháp của người nghèo túng không à, thôi 6 đồng đi.
So you see, the giver is not empty, the money is not empty. You see a big deal with the money, you see the receiver is big deal as well. You are not empty. None of you is empty. None of it is empty. Cả ba cái đều có là không hết. The work at it. Okay? Because if you don't, tại vì nếu mà quý vị không có chịu thoát cái kẹt đó, là you will be stuck. You will be only reaping heavenly rewards. Tại vì nếu mà quý vị không chịu, không cố gắng mà bỏ mấy cái ba cái tỷ luôn đó thành không, thì quý vị sẽ hưởng được những cái phước báo của trên trời. You never become enlightened. Không bao giờ giác ngộ. Okay. Questions? Thắc mắc gì không? Finally, vì tôi muốn kết thúc ngày hôm nay một cách nói là cái pháp, tại sao cái pháp Bồ Tát, pháp Bồ Tát, pháp Bố Thí. That's why I want to close today by telling you why the Bodhisattvas. First, the Bodhisattvas' most important Dharma is giving, because the Bodhisattvas understand, and therefore they renounce their own blessings to give them away. That's the mindset of Bodhisattva. Những ngài Bồ Tát vẫn rất chú trọng cái pháp bố thí, là tại vì ngài có trí huệ, thay vì ngài hưởng thụ những cái phước báo của ngài, hãy nhìn những người cho. Alright. Questions? Bạn sẽ mắc gì không? Tới giờ rồi, hơn 3 giờ rồi. Time is up. Any final questions? Alright. You have no questions, then we will do a transference. Thì không có thắc mắc gì nữa, thỏa mãn quá rồi thì mình sẽ hồi hướng công đức, xong mình kết thúc ngày hôm nay. May these merits and virtues adorn the Buddha's pure land, repaying the 4 kinds of kindness above, aiding the 3-fold paths below. May those who seek the end all bring forth the holy heart. And when this retribution body is done, be all born in land of utmost bliss.
So.